Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Hơn một nửa của lễ trao giải năm 2020 đã trôi qua, và được mong chờ nhất trong vài ngày tới sẽ là lễ trao giải Tinh Quang Đại Thưởng của Đăng Tấn và đêm hội Weibo. Đặc biệt những năm gần đây, Weibo trở thành chiến trường chính của những người nổi tiếng. Các nghệ sĩ sẽ rất có lợi khi được nhận giải trong đêm hội này. Vào ngày 17 tháng 12, sự kiện đêm hội Weibo đã được mở ra. Tính đến thời điểm hiện tại, Tiêu Chiến đã bỏ xa với hơn 6 triệu lượt bình chọn. Tiếp theo là Vương Nhất Bác và Thời Đại Thiếu Niên Đoàn. Về nghệ sĩ nữ, Dương Tử có hơn 1,2 triệu lượt bình chọn. Số lượt bình chọn nhỉnh hơn Địch Lệ Nhiệt Ba và Trịnh Sảng. Đánh giá về số lượt vote của Nhiệt Ba và Trịnh Sảng, có thể thấy fan hâm mộ Dương Tử mỗi năm đều có hoạt động kêu gọi vote cho thần tượng vào. Đêm hội Weibo là một cuộc bình chọn để đo về độ phổ biến và lưu lượng của các nghệ sĩ. Năm nay cũng vậy. Bởi vì bình chọn trong đêm hội Weibo phải bắt buộc phải có tài khoản đăng ký số điện thoại di động, hơn nữa bình chọn này còn hạn chế độ tuổi tham gia, nên tương đương với việc rất khó để thủy quân ra tay. Có thể thấy đây là cuộc bình chọn dựa vào số lượng fan thực sự của nghệ sĩ. Vì vậy, ngay từ đầu, tất cả các fan vẫn đang cố gắng hết sức để vote cho idol của mình. Sau một ngày bình chọn, Tiêu Chiến tạm xếp thứ nhất trong danh sách King của đêm hội Weibo. Với khoảng cách khá xa với những người còn lại, Vương Nhất Bác và Thời Đại Thiếu Niên Đoàn tạm xếp thứ 2 và 3 trong danh sách Queen. Đêm hội Weibo, Dương Tử, Địch Lệ Nhiệt Ba và Trịnh Sảng lần lượt là 3 người đứng đầu, với số liệu chênh lệch rất ít. Tuy nhiên, dường như có điều gì đó không ổn với đêm Weibo năm 2020. Trong cuộc bình chọn King và Queen được nhiều người theo dõi, hậu viện hội của Tiêu Chiến, Dương Tử, Địch Lệ Nhiệt Ba, Lý Dịch Phong, Vương Nguyên, Dịch Dương Thiên Tỷ và những người khác đã tuyên bố rằng họ không vote cho giải này nữa. Việc Lý Dịch Phong và Vương Nguyên ngừng bỏ phiếu cũng có lý. Dù sao thì hiện tại số phiếu của họ so với vị trí đầu tiên vẫn có khoảng cách rất xa, nhưng tại sao Tiêu Chiến, Dịch Dương Thiên Tỷ, Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt Ba cũng ngừng vote lại? Đầu tiên hãy xem hậu viện hội của Dịch Dương Thiên Tỷ đã nói gì. Không chỉ đêm Weibo và thậm chí cả lễ trao giải Tinh Quang Thịnh Điển của Đăng Tấn cũng kêu gọi fan hâm mộ ngừng vote. Hậu viện hội của Dịch Dương Thiên Tỷ yêu cầu fan hâm mộ tập trung chờ đợi bộ phim mới của anh ấy, Tặng Bạn Một Đóa Hoa Nhỏ Màu Đỏ. Dựa vào sự nổi tiếng tăng vọt của Dịch Dương Thiên Tỷ và bộ phim Em Của Thời Niên Thiếu, khi anh ấy có cơ hội giành được giải Kim Ưng cho nam diễn viên được yêu thích nhất, các fan của Dịch Dương Thiên Tỷ đã dừng cuộc chơi và nhường vị trí hạng nhất cho Vương Nhất Bác. Nếu Dịch Dương Thiên Tỷ xác nhận sẽ tham dự lễ trao giải và người hâm mộ tiếp tục bình chọn, Vương Nhất Bác có thể sẽ không chiến thắng giải nam diễn viên được yêu thích nhất Kim Ưng năm 2020. Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt Ba lần lượt chiếm 2 vị trí cao nhất trong cuộc bình chọn Queen đêm hội Weibo năm 2020. Nhưng hai bên đều đồng loạt tuyên bố dừng vote như thể đã có thương lượng với nhau từ trước vậy. Lý do của fan Dương Tử là cô ấy đã là Queen vào năm ngoái 2019 rồi, năm nay không cần thiết phải làm nữa. Và fan Địch Lệ Nhiệt Ba thì nói rằng còn rất nhiều cuộc bình chọn khác đang cần fan vote hơn là giải này. Thực tế từ số liệu bình chọn hiện tại, Tiêu Chiến gần như đã vững vàng ở vị trí đầu bảng là King của đêm hội Weibo 2020, khó có thể thay đổi được nữa. Nhưng chiều ngày 17 tháng 12, hậu viện hội của Tiêu Chiến đăng bài trên blog chính thức bày tỏ hy vọng rằng tất cả fan có thể coi hoạt động này là một cuộc bình chọn bình thường, đồng thời kêu gọi tất cả fan hâm mộ không tham gia vào hoạt động này. Thực tế, bài đăng chính thức của Tiêu Chiến rất thẳng thắn và trực tiếp yêu cầu fan hâm mộ không bỏ phiếu. Mặc dù đã tham gia có tên trong danh sách bình chọn nhưng quyền quyết định vote hay không vote vẫn nằm trong tay của các fan hâm mộ. Tại sao Tiêu Chiến lại kêu gọi toàn thể fan hâm mộ không tham gia hoạt động bình chọn này? Trên thực tế, không chỉ Tiêu Chiến mà nhiều hậu viện hội chính thức của các nghệ sĩ khác đã kêu gọi fan hâm mộ không tham gia vào hoạt động bình chọn này, bao gồm Thái Tử Khôn, Nhậm Gia Luân, Vương Tuấn Khải, Vương Nguyên và nhiều hậu viện hội của các nghệ sĩ khác kêu gọi mọi người không bỏ phiếu cho bảng xếp hạng này. Hậu viện hội của Nhậm Gia Luân cũng đã đưa ra một tuyên bố lúc chiều, nói rằng hậu viện hội không kêu gọi cuộc bỏ phiếu này, lý do là cuối năm có rất nhiều cuộc bình chọn, sức lực fan có hạn nên hãy chỉ tập trung vào những cuộc bình chọn quan trọng hơn. Hậu viện hội của Vương Tuấn Khải cũng đã đăng bài thông báo cho fan của Vương Tuấn Khải nhiệm vụ chính của fan của hiện giờ là làm các hoạt động tiếp ứng cho đêm giao thừa của Mango TV, không kêu gọi mọi người tiếp tục cuộc bình chọn cho đêm hội Weibo. Đây hẳn là một vấn đề nghiêm túc, nhưng từ bài đăng của các hậu viện hội chính thức này, lý do không được tiết lộ. Vì lý do gì mà phải bỏ vote cho giải này, phải đến khi hậu viện hội của Lý Dịch Phong lên tiếng, sự thật của tất cả chuyện này mới dần được hé lộ. Hậu viện hội chính thức của Lý Dịch Phong cũng đã kêu gọi tất cả fan hâm mộ không nên tham gia sự kiện, đồng thời cũng nói,
Sự kiện đêm Weibo trao giải hàng năm ban tổ chức đều đã có kế hoạch riêng cả rồi, câu này có vẻ không sai, nhưng nếu tìm hiểu kỹ thì hình như có rất nhiều hàm ý trong câu nói này. Hàm ý của câu này muốn nói với fan hâm mộ rằng việc quyết định và trao giải trong đêm hội Weibo đều do ban tổ chức sắp xếp, vậy fan hâm mộ chăm chỉ bình chọn có ích lợi gì? Ban tổ chức sắp xếp trực tiếp hai nghệ sĩ tranh giải quán quân không phải sẽ tốt hơn sao? Mọi chuyện đã thực sự diễn ra như vậy, có thể thấy các hoạt động tuyên truyền cho đêm hội Weibo từ trước. Quán quân đêm hội Weibo đã xuất hiện trong các trang quảng bá chính thức, có thể thấy là đều sử dụng ảnh của Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh trong các hướng dẫn bình chọn vote. Các poster quảng bá cũng sử dụng Triệu Lệ Dĩnh làm ví dụ. Dường như đó cũng là một sự gây chú ý cho cư dân mạng nhằm kêu gọi bỏ phiếu cho Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác. Hai người này cũng tình cờ hiện đang có bộ phim truyền hình Hữu Phỉ mới lên sóng. Số lượt tìm kiếm tăng cao mỗi ngày, và cũng không có gì lạ khi mức độ phổ biến được mọi người biết đến nhiều, đó chính xác là những gì đang xảy ra. Chủ đề quán quân đêm Weibo đã được sắp đặt trước bắt đầu xuất hiện trên mạng, và người nghi ngờ được sắp đặt từ trước sẽ trở thành King và Queen năm nay là Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh. Vì vậy, nên fan hâm mộ đương nhiên sẽ không muốn bình chọn nữa. Liệu có thể có sự công khai trong một cuộc bình chọn trên nền tảng? Phải nói rằng hoạt động kiểu này trên nền tảng quả thực là khỏi phải bàn, không có sự công bằng trong việc bình chọn cho một sự kiện lớn như vậy. Không có gì lạ khi cư dân mạng đã có rất nhiều lời phàn nàn đối với nền tảng, điều này hoàn toàn là tự lấy đá đập vào chân khi để xảy ra tình huống như vậy. Hiện tại nền tảng vẫn chưa phản hồi gì về vấn đề này, và việc quán quân đêm hội Weibo đã được sắp đặt trước cũng chỉ là phỏng đoán mà thôi, nhưng sau khi Dương Tử và Nhiệt Ba bỏ cuộc, thì Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng có thể giành được Queen. Việc Tiêu Chiến ngừng vote có thể nói là điều đang được mong đợi nhất. Hiện tại, số phiếu bầu của Tiêu Chiến là hơn 6 triệu phiếu. Dẫn đầu cách vị trí thứ hai của Vương Nhất Bác khá xa, nếu Vương Nhất Bác người được sắp đặt từ trước đứng thứ hai, cho dù fan Tiêu Chiến có ngừng vote thì anh ấy vẫn sẽ giữ vị trí thứ nhất. Nhưng nếu Tiêu Chiến đoạt vị trí thứ nhất, đêm Weibo có thể sẽ xảy ra những tình huống rất xấu hổ, bởi vì những tin tức tiêu cực về Tiêu Chiến gần đây không dừng lại. Và Hour Song 2 không mời Tiêu Chiến nữa, các fan của anh ấy hiện giờ đã nhắm vào các nhà tài trợ, một khi Tiêu Chiến đạt được danh hiệu King trong đêm hội Weibo. Nếu anh ấy lên phát biểu nhận giải thì Weibo sẽ im lặng, không tuyên truyền, một khi im lặng thì fan của anh ấy sẽ xé Weibo. Đầu tiên chỉ là chuyện nhỏ, nếu fan xúc phạm Weibo thì khả năng tuyên truyền của Tiêu Chiến chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Bây giờ đã có rất nhiều fan hâm mộ ủng hộ Tiêu Chiến, nên tốt hơn hết các fan nên chấp nhận im lặng ngay cả khi các bạn có thể thấy được sự bất công và có thể đòi công bằng về cho anh ấy. Với sự rút lui của Tiêu Chiến, King, đêm Weibo có khả năng là Vương Nhất Bác sẽ giành chiến thắng. Sau khi hậu viện hội của các nghệ sĩ khác ra thông báo ngừng vote cho đêm hội Weibo thì sau đó hậu viện hội của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác cũng đã ra thông báo muộn. Hậu viện hội của Triệu Lệ Dĩnh trực tiếp ra thông báo là sẽ ngừng vote cho giải này. Tuy nhiên, hậu viện hội của Vương Nhất Bác rất thận trọng, họ nói rằng hoạt động đêm Weibo, hậu viện hội chưa từng kêu gọi mọi người tham gia vote, không có tuyên bố trực tiếp, chỉ là không kêu gọi mọi người tham gia vote, nhưng giống như nói rằng nếu có người bình chọn, nó không liên quan gì đến hậu viện hội của chúng tôi. Cách nói chuyện này như là một kiểu để đối phó và phủi hết trách nhiệm với những người tham gia vote vậy. Nếu Vương Nhất Bác thắng King thì các bạn cảm thấy thế nào?